Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm món bánh da lợn nha. Kết hợp với có màu sắc tự nhiên nè, thêm đậu xanh nữa, béo bùi, thơm ngon. Bánh thì dai nhẹ và có cái độ dẻo dẻo, mình để qua ngày ăn vẫn ngon luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng một nắm lá dứa, cho nước vào xay. Xong rồi các bạn sẽ lọc, mình lấy cái phần nước cốt lá dứa nha. Một chút nữa mình sẽ lường 300ml. Rồi bây giờ để qua bên. Mình có 50g đậu xanh, bắt lên trên bếp mình nấu cho nó chín. Phần đậu xanh đã chín mềm vậy nè, các bạn để lửa nhỏ thôi ha, thì nó nhanh chín lắm. Đậu này 50g thì mình cho vào 150ml nước ngâm nở, mình nấu nó nhanh chín, nó khô ráo vậy là được rồi ha. Cho hết phần đậu xanh đã chín vô trong cõi mình xay, hoặc là nếu mà các bạn không xay thì trong lúc đậu còn nóng mình lọc nó qua cái rây tán mịn cũng được nữa. Ở đây là mình cho trước 150ml nước cốt dừa vào xay cho nó dễ. Các bạn xay chút xíu phần đậu xanh thì mình xay nó nhanh lắm, xay cho nó mịn ra cái bánh nó mới ngon. Đậu xanh đã mịn xong thì mình cho hết ra ngoài cái tô lớn nè. Rồi lần lượt các bạn sẽ pha bột luôn ha. Đây là cái lớp đậu xanh, nước cốt dừa. Mình cho vào trong này 100g bột năng, 20g bột nếp, 150g đường, thêm nửa muỗng cà phê muối. Rồi 150ml nước cốt dừa còn lại cho vô hết luôn. Các bạn sẽ trộn đều lên nha. Cái lớp đậu xanh này thì nó khác so với hai cái lớp còn lại, cho nên là mình pha trước cho các bạn dễ quan sát. Mình khuấy cho nó tan đều xong thì để qua bên. Mình có ở đây là bắp cải tím để mình tạo cái màu tím cho bánh, hoặc là các bạn dùng lá cẩm nha, tại vì có nhiều bạn không có tìm được lá cẩm nên mình dùng màu tím bắp cải. Mình sẽ nấu sôi 5 phút. Sau 5 phút là bắp cải của mình nó thu được cái màu đẹp vậy nè, mình sẽ gót nó ra. Công thức này thì mình dùng 300ml nước bắp cải tím. Các bạn nấu nhiều quá thì ra cái màu nó đậm nha. Bắp cải này thì nó không có bị đắng gì đâu. Phần bột mình dùng là 100g bột năng. Bên đây là có 50g bột gạo. Tiếp theo là mình cũng dùng 100g đường, chút muối và 2 muỗng canh bột nếp tương đương 20g thôi nha. Rồi pha bột luôn, các bạn cũng cho lần lượt hết tất cả các loại bột vô trong tô, rồi cái mình hòa tan cái nước bắp cải để tạo cái màu tím. Phần bột mình đã làm xong rồi nè. Màu lá dứa thì cũng làm tương tự giống như cái màu tím của bắp cải vậy đó. Liều lượng công thức thì mình sẽ để ở phần mô tả, các bạn xem chi tiết hơn nha. Ở đây thì mình làm cho nó nhanh Mình cho vào trong đây muỗng canh dầu ăn nha, 2 loại bột luôn. Còn cái phần bột của đậu xanh nước cốt dừa thì khỏi cần cho dầu ăn, tại vì nước cốt dừa là nó đã bóng tự nhiên rồi Mình khuấy đều thì để yên khoảng 10 phút cho bột nó nghỉ. Sau khi bột được rồi thì mình thoa dầu vô trong những cái khuôn này nha. Khuôn này là cái khuôn bánh lăng nè, các bạn có khuôn nào thì dùng khuôn đó. Những cái khuôn tròn thì mình ra cái bánh nó nhỏ, nhìn gọn gàng, ăn nó ngon hơn. Lớp đầu tiên là mình cho cái lớp lá dứa nha. Mỗi một các bạn múc một muỗng canh cái phần bột là nó vừa với cái khuôn, đừng có múc nhiều quá cái lớp nó dày. Mình sẽ đem đi hấp. Nước đã sôi sẵn thì các bạn đậy nắp lại, mình chỉ cần hấp cái lớp mỏng này trong vòng 5 phút là được. Sau 5 phút là nó đặt lại Lớp này rất là mỏng, nếu mà lửa cao là khoảng 3 phút thôi. Thấy nó đặt lại vậy là được nha. Mình sẽ cho tiếp cái lớp kế là cái lớp đậu xanh ha. Xen kẽ có phần nhân đậu xanh và cái lớp màu nhìn ăn nó ngon. Đậu xanh này thì nó sẽ ra cái màu trắng trắng thôi, chứ nó không có vàng đâu. Mình pha thêm nước cốt dừa. Và cái lớp đậu xanh này mình cho đường nó nhiều, nên là mình ăn nó sẽ béo và nó ngọt đậm đà hơn so với hai lớp còn lại. Thì cũng một lớp vậy là 5 phút là nó chín nha. Tiếp theo mình sẽ mở nắp ra và cho tiếp cái lớp kế lên nha. Lớp kế này là cái lớp màu tím ha, màu tím của bắp cải.
Mình cũng cho 1 muỗng canh thôi. Nếu mà các bạn múc muỗng canh á, thì nó sẽ chính xác hơn. Còn ở đây mình múc bằng cái giá luôn cho nó nhanh nè. Cứ cho vào một lớp. Cái lớp bắp cải này á, các bạn có thể thay bằng lớp củ dền cũng được nữa. Cái màu củ dền mình xay ra thì nó có cái màu đậm lắm. Cũng hấp tiếp 5 phút nha. Và đây á, là cái lớp cuối cùng nè. Lớp cuối cùng này á, mình sẽ cho tiếp cái lớp màu tím lên. Thì mình xen kẽ 3 màu á, là mình làm mỗi một màu được 2 lớp ha. 3 màu tổng cộng cái khuôn này mình làm được 6 lớp. Mỗi một lớp 1 muỗng canh bột. Cứ múc cho nó đầy lên trên cái miệng luôn. Xong rồi các bạn sẽ đậy nắp lại. Và cái lớp cuối cùng này á, thì mình sẽ hấp 10 phút cho nó chín hẳn luôn. Sau 10 phút là bánh nó chín rồi nha. Lớp bột nó trong veo. Các bạn có thể kiểm tra, mình lấy cái tăm á, mình xăm vào giữa khuôn, dở lên thấy nó không còn bột nữa là nó chín. Bánh mình đã làm xong thì chờ cho nó nguội nha. Cho nó nguội bớt á, thì mình lấy ra khỏi khuôn nó dễ và mình ăn nó cũng ngon hơn. Còn nóng á, là cái bánh nó sẽ hơi mềm, ăn nó không ngon. Có nước cốt dừa cho nên là nó tróc lóc à. Trong bột mình cũng có cho thêm muỗng canh dầu ăn á, nên là các bạn không có sợ nó bị dính khuôn đâu. Và trong khuôn hồi nãy mình cũng đã thoa một lớp dầu ăn mỏng trước rồi. Bánh nhìn hấp dẫn quá nè. Mình sẽ lấy ra hết những cái khuôn bánh này luôn rồi các bạn xếp nó qua. Và nếu mà ăn qua ngày mai á, thì các bạn cứ để yên ở trong khuôn nha. Đậy bằng cái rổ á, cho nó thưa. Nó đừng có bị hôi nước cốt dừa. Thì mình ăn được qua ngày luôn. Và nhớ đừng có động tay vào thì nó dễ bị nhớt bánh. Bánh nó đều đặn nè. Các lớp cùng với cái màu tự nhiên ha. Nhìn nó cũng hấp dẫn con mắt nữa. Bánh da lợn mình làm theo cái kiểu này á, có pha thêm chút bột nếp á, thì các bạn để nguội cái bánh nó vẫn dẻo. Nó không có bị cứng và nó không có bị quá dai đâu. Cái lớp á, thì nó dai và nó dai có cái độ dẻo. Ăn nó sẽ ngon hơn. Còn nếu các bạn không có thích bột nếp thì mình bỏ qua cũng không sao nha. Bánh rất là hấp dẫn luôn ha. Ngọt đậm đà luôn á. Và béo nước cốt dừa nữa. Cái lớp đậu xanh là mình thấy ăn rất là đậm đà. Cái độ ngọt mình cho nhiều hòa cùng với cái vị béo béo bùi bùi nữa. Còn hai cái lớp còn lại á, thì màu sắc nó bắt mắt. Cái lớp lá dứa thì nó sẽ thơm thơm. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Với món bánh dân dã dễ làm này, chỉ kết hợp bột thôi mà mình đã có món bánh ngon ngay tại nhà cho cả nhà thưởng thức rồi. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.